xin chào các bạn. Đây là kết quả của mình làm xì lam ăn được đây. Rất là thích luôn á. Đây là lần đầu tiên mình làm luôn. Mình rất là thích khi làm thành công á. Bây giờ còn phần dư trong chén, mình sẽ ăn thử nha. Bây giờ mình sẽ ăn thử phần dư trong chén. Còn đây là cục để cho ba chị em mình cùng ăn. Mình thử ăn nha. Nó rất là dính luôn. Lúc khi đầu tiên mình mới làm mình rất là sợ khi là không thành công. Ai ngờ đâu là nó đã thành công. Nó dính quá. Dạ, cũng quá. Nó ngọt ngọt của vị nho. Đây là cục này. Mình sẽ kéo giãn cho các bạn xem thử nha. Đến đây là hết kết thúc video rồi. Mình xin chào tạm biệt các bạn nha.